Bộ Công an thông tin mới nhất về vụ việc nữ sinh tử vong ở tỉnh Vĩnh Long. Chiều ngày 6 tháng 5, tại họp báo Chính phủ thường kỳ, Thiếu tướng Hoàng Anh Tuyên, người phát ngôn Bộ Công an đã thông tin mới về vụ nữ sinh tử vong ở Vĩnh Long. Thiếu tướng Hoàng Anh Tuyên, người phát ngôn Bộ Công an, cho biết quan điểm của Bộ Công an là khẩn trương điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông ở huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long, khiến nữ sinh là cháu Nguyễn Ngọc Bảo Tia, sinh ngày 27 tháng 7 năm 2010, trú tại ấp Bang Trang, xã Trà Côn, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long, tử vong. Nếu có vi phạm sẽ xử lý nghiêm. Thông tin cụ thể tại họp báo Chính phủ thường kỳ diễn ra chiều nay, 6 tháng 5, Thiếu tướng Hoàng Anh Tuyên cho biết trên cơ sở quyết định của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định hủy bỏ các quyết định không khởi tố vụ án hình sự của Cơ quan Cảnh sát điều tra huyện Trà Ôn. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long hiện đang chủ tích cực khẩn trương tiến hành các hoạt động điều tra, xác minh theo quy định của pháp luật về giải quyết nguồn tin về tội phạm và sẽ tiến hành khởi tố vụ án khi có đủ căn cứ theo quy định của pháp luật, ông Tuyên cho biết. Qua nghiên cứu sơ bộ hồ sơ vụ việc, theo ông Tuyên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ công nhận thấy có các thiếu sót, chưa chặt chẽ trong quá trình điều tra, giải quyết vụ việc của một số cơ quan tiến hành tố tụng huyện Trà Ôn và tỉnh Vĩnh Long. Quan điểm của Bộ Công an là khẩn trương điều tra làm rõ, nếu có vi phạm sẽ xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật. Thiếu tướng Hoàng Anh Tuyên nói và nhấn mạnh Bộ sẽ công bố công khai trên cổng thông tin điện tử Bộ Công an. Cũng liên quan đến vụ án, đại diện Bộ Công an cho biết qua theo dõi thì thấy trên mạng xã hội lan truyền những thông tin chưa được kiểm chứng, không chính xác. Vì vậy, người phát ngôn Bộ Công an đề nghị khuyến cáo người dân nên tìm hiểu thông tin từ các nguồn tin chính thống được đăng tải trên cổng thông tin Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để nắm được chính xác kết quả giải quyết vụ việc. Ngoài ra, Bộ Công an giao Cơ quan Cảnh sát điều tra sẽ tiếp tục theo dõi, chỉ đạo, hướng dẫn Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long kiểm tra, xác minh, giải quyết vụ việc khách quan, toàn diện và xử lý nghiêm cá nhân vi phạm. Mới đây, ngày 4 tháng 5, Cục Điều tra Hình sự, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng đã làm việc trực tiếp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Long, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Trà Ôn và những người liên quan để làm rõ có hay không việc cố ý không khởi tố vụ án, bỏ lọt tội phạm trong quá trình giải quyết vụ tai nạn ban đầu. Trước đó, ngày 4 tháng 9 năm 2024, tài xế Nguyễn Văn Bảo Trung, 33 tuổi, quê Trà Vinh, điều khiển xe tải mang biển số 84C10277 lưu thông trên đường. Khi đến đoạn qua xã Trà Côn, huyện Trà Ôn thì xảy ra tai nạn, khiến nữ sinh Nguyễn Ngọc Bảo Trâm tử vong. Khi giải quyết vụ việc, Công an huyện Trà Ôn đã ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự. Sau các khiếu nại vụ tai nạn giao thông liên quan cái chết của con gái bất thành, sáng ngày 28 tháng 4, ông Nguyễn Vĩnh Phúc, bố của nữ sinh tử vong, mang theo súng xông vào nhà bắn tài xế Trung. Tài xế Trung bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu, còn ông Phúc đã dùng súng tự sát và đã tử vong sau đó. Ngày 29 tháng 4, lãnh đạo Bộ Công an đã cử đoàn công tác của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khẩn trương thẩm tra toàn bộ hồ sơ vụ tai nạn giao thông xảy ra làm cháu Nguyễn Ngọc Bảo Trân tử vong và quá trình giải quyết khiếu nại trong vụ việc. Sau đó, ngày 2 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an kiến nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao hủy bỏ quyết định không khởi tố vụ án hình sự của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Trà Ôn và hủy bỏ các quyết định giải quyết khiếu nại liên quan đến vụ việc.